dùng Google dịch ấy để mà nói chuyện với nhau. Chỉ có trêu nhau, em điên, anh điên, em cũng điên mà là quả điên, chỉ có thế thôi. Yêu nhau mẹ được 3 tuần chia tay mẹ luôn. Bởi vì không thể nói chuyện được với nhau. Các bạn hiểu không? Thế là cuối cùng thì CJ quen thêm một cô gái. Cô này tên là cái gì nhỉ? Vi à? Đúng rồi, Vi. Cái gì? Lan Vi hay là cái gì nhỉ? Vi. Anyways, tên cô này là Vi. Thế là cô này mình bắt đầu. Cô này biết cả tiếng Anh, biết cả tiếng Việt luôn. Wow, perfect. Yêu nhau hơn 1 năm. Thế là cô này bắt đầu dạy CJ cách gõ chữ tiếng Việt này, dạy CJ viết tiếng Việt này, dạy CJ này nọ. Nếu mà từ này là thế này thì phải nói thế kia, nếu là có mũ thì phải nói thế này, nếu mà bạn muốn gõ trên bàn phím thì phải gõ thế này này. Thế là cô này dạy mình tiếng Việt. Xong rồi đến lúc mà CJ bắt đầu làm 3 công việc cùng một lúc. CJ đang làm ở Lotte. Buổi sáng thì CJ sẽ đi làm ở FPT từ 7 giờ đến 8 rưỡi. Sau đó CJ 9 giờ CJ sẽ đi dạy tiếng Anh. Sau đó CJ sẽ quay về FPT làm việc từ 10 rưỡi đến 2 giờ. Xong 2 giờ CJ lên đường đi dạy tiếng Anh tiếp. Sau đó quay về FPT làm việc từ 4 rưỡi đến 6 giờ. Xong rồi 6 rưỡi CJ sẽ chạy về Lotte làm việc đến 2 giờ đêm. Ngày nào cũng thế, khiến cái thời gian mà mình dành được cho nhau nó rất là ít. Có khi 2 tuần chỉ gặp nhau 1-2 lần thôi. Thế là dần dần cái tình yêu nó bị xa lạ, nó bị không ok cho lắm. Thế là mà lại có thêm một cái vấn đề. Bố bạn này đã mất rồi, chỉ có mỗi mẹ thôi. Thế là hôm đấy bạn ấy có giới thiệu mình qua cho mẹ thôi, cho mẹ biết là bạn là đang yêu ai. Thế là mẹ không đồng ý hai đứa yêu nhau. Bởi vì mẹ sợ là mẹ thằng sẽ đen này không biết nó sốt phát từ đâu, nó lừa đảo thì sao này nọ. Mẹ bạn ấy không quá gì, mẹ chỉ nói với con gái là mẹ không đồng ý thôi, mẹ không thích. Thế là cuối cùng hai đứa phải chia tay nhau. Ok. Thế là một thời gian CJ không yêu ai, CJ tập trung vào công việc. Xong đến một thời gian, cái này thì nhiều người sẽ nghe câu chuyện này và nhiều người sẽ nghĩ là mình là một người đàn ông rất tệ, mình là một người bạn rất tệ. Nhưng mà không phải, để CJ kể cho mọi người nghe nhá. Sau đâu đó khoảng 3, 4, 5, 6 tháng gì đó thì CJ mua xe phân khối lớn đầu tiên của CJ. CJ hay đi mấy cái kiểu, đấy chỉ là xe CBR 150 thôi. Đấy. Nhưng mà đây là một người bạn này sắp vào câu chuyện của mình rồi nhá. Đợt này là mình đi xuyên Bắc, mình đi phượt xuyên Bắc. Đó. Lúc này cái bạn mà mình vừa chụp ảnh cùng ấy, bạn ấy đang yêu một cô gái và cô này rất xinh. Ôi, mấy cô mà trước đây CJ yêu, họ không thoải mái với cái việc hôn nhau ngoài đường. Mà đây là một điều mà CJ cực kỳ thích luôn các bạn. CJ rất thích cái điều này. Thế là cứ lần nào mà hai đứa này gặp nhau thì lại hôn hít nhau, lại yêu nhau. Em ơi, mình bảo sao thằng này vừa kiếm được người yêu xinh thế trời, lại còn thích hôn nhau ngoài đường này nọ. Ôi, CJ ghét tị vãi đái luôn. Thế là hai đứa bắt đầu cãi nhau. Thế là thằng này nó đối xử với con này một cách rất là tệ luôn. Con này nó đang ốm, trời thì đang mưa. Thằng này đi gặp người yêu lại còn mắng người yêu, bỏ mặc người yêu ở đấy. Xong bạn ấy quay lại chỗ mà mình đang ngồi. Mà CJ thấy, mẹ tại sao mày có thể đối xử với người yêu của mày như thế này à? Tại sao mày là một người đàn ông rất là tệ? Bạn lớn lên một chút đi, bạn đối xử với một người phụ nữ nó thực tế hơn một tí chứ. Thế là CJ cay cú quá. Thế là hai đứa bắt đầu yêu nhau. Nhưng mà CJ không dám tiết lộ cái chuyện này cho cái thằng này. Nhưng mà mình vẫn đi chơi với nhau bình thường. Thằng này thì yêu người, CJ thì yêu người yêu cũ của thằng này. Mà ngày nào cũng gặp, nhưng mà mỗi lần mà mình có điện thoại mình lại phải giấu đi. Mình thấy có gì đó không ổn. Thế là cuối cùng CJ phải lấy hết can đảm nhắn tin cho thằng này là thôi, tao biết bọn mình cũng mới quen nhau cũng được đâu đó khoảng 2 tháng. Tôi lúc đấy hoàn toàn là không đồng ý với cách mà bạn xử lý tình huống. Người yêu mày thì đang ốm. Anyways, thì lúc đấy thì có một vấn đề này nọ, thì hai đứa nói chuyện nhiều hơn. Thì bây giờ hai đứa đang yêu nhau rồi.
Thì bạn thấy sao? Sao là sao? Sao là sao? Sao là sao? Sao là sao? Thằng này cay quá. Thằng này cay quá. Eo ơi, nó đi hết làng, nó nói xấu mình khắp nơi. Eo ơi, nó tức quá. Nó block mình thật, nó block mình luôn, nó cay cú quá. Xong nó tìm mấy cách để mà kiểu kiểu làm hại tình yêu của hai đứa mình ấy, nhưng mà không thành. Đấy, anyways, thế là hai đứa tiếp tục yêu nhau, chấp nhận mất một người bạn vì tình yêu. Đấy. Nhưng mà cái tình bạn này thì CD không tiếc lắm, bởi vì không lâu thì CD lại đã phải bán xe phân khối lớn của CJ và hai đứa cũng chẳng có gì để mà nói chuyện với nhau cả. Thực ra cái việc là CJ ở đây không phải là CJ cướp người yêu của bạn nha, mà là CJ yêu người yêu, CJ yêu người yêu cũ của bạn. Nói đơn giản là như vậy. Đấy cũng là một chuyện mà gần như là CD không bao giờ CD làm đâu nhá. Lúc mình bắt đầu nói chuyện với cô này, mình cũng không đi yêu, mình chỉ đi an ủi bạn ấy thôi. Mình thấy là bạn này rất là khổ, cái cách mà người yêu đối xử với mình không tốt. Thế là CJ, anyways, hai đứa đã yêu nhau rồi. Thế là sau yêu nhau đâu đó khoảng 4 tháng, rất là hay, rất là vui, hạnh phúc phải trưởng luôn. Ngày nào cũng đến nhà mình rồi các thứ. Nhưng mà lại có một chuyện nó xảy ra. Đó là bố mẹ bạn này lại biết đến CJ. Đây là lần đầu tiên mà ở Việt Nam thì CJ bị phân biệt chủng tộc một cách rất rõ. Hai đứa đã yêu nhau rất nhiều rồi, nhưng mà gia đình bạn này không đồng ý cho hai người yêu nhau. Và thậm chí là mẹ của bạn ấy là người phản đối lớn nhất. Thậm chí là có ngày mà bạn ấy về nhà, bạn ấy cay quá, bạn ấy kiểu tức quá, cãi lại bố mẹ. Tại sao bố mẹ lại cũng cho con yêu, anh ấy rất tốt với con này. Thế là bố thấy con rất là buồn, thế là bố định bênh con. Ngay giây phút mà bố định bênh con thì mẹ bạn ấy nói một câu là anh mà bênh con này thì một là anh đi với nó để mà yêu thằng kia, thằng da đen kia, hay là ở lại trong cái nhà này với em. Tức là mẹ cho bố bạn ấy sự lựa chọn là chọn mẹ hay là chọn CJ. Wow. Thế là chị của bạn ấy nhắn tin cho CJ, nhắn tin màu này nọ. Mày ơi, bố mẹ của Chi đã phải khổ rất nhiều vì con này. Tại sao mày lại đến mày lại phá cái cuộc sống của bọn mình, rồi gia đình đang hạnh phúc mà lại để mọi người phải cãi nhau như thế. Mày đừng yêu em gái tao nữa, mày đừng này mày đừng nọ. Cay kiểu chửi CJ luôn. Wow, ok. Xong rồi hai đứa quyết định là thôi thế này đi, mình vẫn cứ yêu nhau, nhưng mà mình sẽ giả vờ đã chia tay nhau. Xong là hai đứa lấy một cái tin nhắn tin qua lại cho nhau, và là thôi mình chia tay nhau, nhưng thực chất là không chia tay nhau. Đấy. Xong rồi sau đâu đó khoảng hơn 1 tháng, hai đứa vẫn cứ yêu nhau trong bí mật như vậy. Xin lỗi, hai đứa đang yêu nhau trong bí mật như vậy. Nhưng mà đến lúc mà hai đứa có một cái kế hoạch là đi Đà Nẵng, cùng đi Đà Nẵng với nhau, thế là lỡ gia đình của bà này biết là hai đứa đang đi với nhau. Thế là bố bạn ấy bắt bạn ấy phải về, trong khi mình đã đặt hết mọi thứ rồi. Mình đã ở Đà Nẵng được 2 hôm mà mình có kế hoạch ở đấy 5 hôm, còn 3 hôm nữa thôi. Thế là bố bắt bạn ấy phải về ngay lập tức. Ok, hai đứa đang trên máy bay, vừa về Hà Nội xong, vừa về nhà xong, thấy bố bạn ấy nhắn tin cho CJ. Bố bạn ấy bảo là Ông ơi, ông hãy thả con gái tôi đi. Ông đã làm ảnh hưởng đủ tới gia đình của bọn tôi rồi. Tôi nhắn tin cho ông thế này là bởi vì tôi chọn người nước ngoài đến đây làm việc thôi. Còn tôi không muốn ông có gì liên quan đến gia đình của tôi. thôi. Đến lúc mà CD nhận cái tin nhắn này thì lúc đấy hai đứa đang có kế hoạch là hay là mình cố tình mình có em bé, mình bầu ấy, để bố mẹ không thể nào có thể từ chối được. Nhưng mà CD thấy như vậy, nếu mà làm như thế, lúc đấy thì CD cũng chưa sẵn sàng để mà làm bố. Bạn này cũng vẫn đang rất là trẻ, sự nghiệp thì chưa ra gì, mà gia đình cũng không đồng ý, thì thôi việc gì phải thế. Thế là hai đứa quyết định chia tay. Ok.
Đợt này thì CJ không yêu ai trong một thời gian cũng không phải là quá dài. Bởi vì CJ không bao giờ CJ một mình quá lâu đâu các bạn. CJ không bao giờ FF một mình quá lâu các bạn hiểu không? Thế là đợt sau này CJ lại làm quen với một cô nghề múa tiếp.